xa nhau chưa bao lần gặp lại, kỷ niệm ngày xưa chưa nói hết cho vừa. Em ở phương xa, tôi người nói xưa là cuộc đời đổi thay cho mình thương nhớ ai. Kỷ niệm ngày xưa bao năm dài miệt mài, mình ngồi bên nhau không dám nói nên lời, đau xót cho nhau hai tâm hồn thở dài, để rồi xa nhau mang nặng mối tình đau. Đêm nay tôi ngồi một mình ôn lại chuyện ngày xưa mà lòng nghe vẫn vương. Yêu sao tiếng hát câu hò của người em nhỏ bây giờ ở đâu. Tình cờ hôm nay tôi nghe lòng quán dài, gặp lại người thương bao năm tháng mong chờ. Đau xót cho ai bây giờ em xa lạ, đành hẹn từ đây chỉ có bạn bè thôi. Đau xót cho ai bây giờ em xa lạ, đành hẹn từ đây chỉ có bạn bè thôi. Tôi đứng trông theo đoàn tàu đi xa xa thành phố, tôi thấy dáng anh buồn đôi mắt dâu xa xăm. Vì ngàn yêu thương anh xếp bút mực xanh, băng mình vào sương gió sống tròn kiếp trai. Chính nhân ơi khi anh trở về, chính nhân ơi khi anh trở về, người yêu ra mừng đón, người yêu anh bé nhỏ thương anh tròn đời. Cho mày xịt tiêu anh. Chính nhân ơi khi anh trở về, chính nhân ơi khi anh trở về, người yêu ra mừng đón,
Phải là vua nên mong ước thật bình thường, như yêu một loài hoa trên vùng đá rồi muộn phiền. Loài hoa không hương không sắc màu, nhưng loài hoa biết khép lá. Qua một rừng hoang gió núi theo sang rú bụi đường trên vai, có ông vua trẻ giật quân qua rừng dẹp quân xâm lấn. Khi vua kéo quân về tình cờ gặp một giai nhân, vua sao xuyến trong lòng bèn chuyển nàng đến hoàng cung, và cho khắp nhân gian đem lụa là đến cho nàng trên ngôi cao 9 tầng, hoàng hậu đẹp như ánh sao. Tôi không phải là vua nên mong ước thật bình thường, nhưng một đồi hoa trên vùng rồi một tiền.
đã quên rồi chuyện đi và quên xa anh đành phu thì. Nên dấu mùa xuân đơn vị không bắn ngon không dịu quý tôi nào đâu thấy buồn cho tôi chỉ thương em gái quê hương trong nắng xuân hồng thiếu hàng người thương em hỡi em khi chiến chính dài xa nhau từng ngày và xa cả xuống nay.